Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube My Young D của mình. Và mình là Dương. Let's play my intro, shall we? Hiện tại thì mình đang phải quay gấp cái đoạn video này tại vì chắc chỉ 5 phút nữa thôi mình sẽ bắt đầu đi test Covid các bạn ạ. Theo như công văn thì tất cả các trường học sẽ mở cửa trở lại vào ngày mùng 6 tháng 9 và các trường sẽ bắt đầu khai giảng vào ngày mùng 5 tháng 9, nghĩa là chủ nhật. Thì trung tâm của mình cũng sẽ mở cửa trở lại vào ngày mùng 6 tháng 9 luôn. Nhưng mà với điều kiện là tất cả mọi giáo viên và trợ giảng phải có kết quả xét nghiệm âm tính với cả Covid-19. Sở Giáo dục và Đào tạo họ yêu cầu rằng tất cả mọi người phải xét nghiệm PCR chứ không phải là test nhanh. Thế cho nên là bây giờ mình sẽ phải đi xét nghiệm PCR cùng với cả đồng nghiệp của mình, cùng với cả các bạn của mình. Cho các bạn nào chưa biết thì xét nghiệm PCR chính là xét nghiệm sinh học phân tử giúp cho chúng ta phát hiện ra sự hiện diện của virus thông qua việc phát hiện ra các vật liệu di truyền của virus SARS-CoV-2, và việc xét nghiệm sẽ được lấy từ dịch đường hô hấp bằng các thiết bị chuyên dụng. Còn test nhanh sẽ là xét nghiệm kháng nguyên giúp chúng ta phát hiện ra yếu tố protein đặc biệt của virus và giúp chúng ta phát hiện ra được yếu tố xuất hiện của virus SARS-CoV-2 xuất hiện ở trong dịch được lấy từ đường hô hấp của bệnh nhân. Các kháng nguyên này sẽ được phát hiện khi mà virus SARS-CoV-2 đang nhân lên theo số lượng nhất định ở trong cơ thể của bệnh nhân. Và bây giờ thì đã là đến giờ mình và bạn mình sẽ bắt đầu đi xét nghiệm Covid cùng với cả trung tâm của mình. Không dám đi, thật sự không muốn đi luôn ấy. Kiểu ngày xưa, ngày bé mình đã từng bị ngày bé mình bị tai nạn với cả cái bông gòn, bông xốp. Tầm đấy mình tầm 4-5 tuổi mình phải đến bệnh viện và bác sĩ bác ấy lấy cái que dài như này, bác cứ thọt vào tai mình và máu me be bét để lấy được cái bông gòn ấy ra, cho nên mình thật sự bị ám ảnh với tất cả những thứ tai mũi họng, thật sự rất là sợ luôn đấy. Nhưng mà không chạy được. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu đi xét nghiệm Covid PCR cùng với cả tất cả mọi người ở trung tâm, và tí nữa khi mình về mình sẽ bắt đầu quay cho các bạn cảm nhận của mình khi mà mình nhét cái đó vào mũi nhá. Ok các bạn, hiện giờ mình đang có mặt tại hiện trường nơi mình sắp sửa bị thọt cái đấy vào mũi các bạn ạ. Thì ở đây mình đang có mặt bên cạnh mình đó là một trong những người chị yêu thương đồng nghiệp của mình. Hello. Hello mọi người. Lần trước chị bị thọt cái đấy vào mũi như thế nào ấy? Thì thật ra thì nó cũng không có gì quá là kinh dị đâu mọi người ạ. Cái lúc mà người ta mới chọc cái đấy vào mũi ấy, thì sẽ có cảm giác nó khá là sướng. Sướng á? Mới chọc nhá, nó là mới chọc. Nhưng mà khi mà em đang ở trong cảm giác sướng ok đúng không? Nó sẽ chọc sâu hơn một tí nữa. Nó sẽ hơi nhói và hơi thốn một tí. Sao ai cũng nhắc đến cái từ thốn đấy? Cảm giác là nó thốn thế, xong rồi nhưng mà nói chung là không đau, nó chỉ hơi nhói một chút thôi. Xong rồi người ta rút ra chỉ mất trong khoảng độ 3-4 giây thôi, rất là nhanh. Nhưng mà đối với mình 3-4 giây nó như một đời vậy. Ok. Người đầu tiên cảm giác vừa vui mà vừa lẫn lộn các bạn, là chúng ta sẽ sang với người tiếp theo nhé. Này, lúc trước ông làm test Covid mấy lần nhỉ? 2 lần. 2 lần đúng không? Cái đợt mà dịch về Ngô Quyền Dịch đúng về không? Ngô Quyền. Lúc nào test như thế nào, cảm giác như nào ấy? Cảm giác thì Xin lỗi các bạn, tại vì hôm đáng nghĩa là mình đã định quay video để có thể đưa ra những review của mình sau khi mình đi xét nghiệm PCR về. Nhưng mà tại vì lúc đó mình mải đi chơi với mọi người ở trong trung tâm mình quá. Zester đây. Đây, Jimmy nói đó. Thế cho nên là hôm nay, phải đến hôm nay là ngày mùng 3 tháng 9 thì mình mới có thể ngồi
ngồi lại một chút và quay những review của mình và quay những chia sẻ và những cảm nhận của mình sau khi mình đi test xét nghiệm PCR về vào ngày hôm qua. Thật sự là như các bạn đã thấy ở phân đoạn đầu của video ấy, mình thật sự mình rất là táo hỏa khi mà mình sẽ phải để cho các anh chị nhân viên y tế vô cùng yêu thương nhét cái que rất là dài vào trong mũi của mình và xác định ngày mà mình bị mất rim mũi. Ban đầu mình rất là sợ, mình cứ đến chỗ mọi người tập trung mà mình hỏi mọi người xung quanh là ê, thực sự xét nghiệm có đau không? Đau thật không đấy? Eo ơi sợ lắm. Tại vì như mình cũng đã kể mà ngày xưa mình từng có tai nạn với cả tai của mình đấy. Cho nên là tất cả những thứ liên quan đến máu me hay tất cả những thứ liên quan đến tai mũi họng mình đều thực sự mình rất là sợ bị cắm bất kỳ cái gì dài nhọn nhọn vào. Thế cho nên khi mà mình đã chấp nhận mình ngồi xuống và để cho hai chị y tá vô cùng đáng yêu và dễ thương nhét hai cái đó vào mũi mình thì thật sự đúng thật nó không đau các bạn ạ. Nó sẽ giống như kiểu các bạn hãy tưởng tượng là các bạn đang mải ăn kem bằng một cái thìa dài ấy, rồi chẳng may các bạn để tai nạn nó xảy ra và để cái thìa đó nó chọc vào cổ họng của bạn, hoặc là các bạn ăn cái kem que ấy, rồi các bạn để cho cái que nó vô tình nó chọc vào cổ họng thì cảm giác nó sẽ hơi gọi là hơi khó thở một tí thôi, cũng không thốn đến mức như là mọi người kể là ôi chọc vào mũi và thốn lắm. Thực ra là mình cũng không hiểu là cảm giác thốn nó là cảm giác gì. Với cả mình cứ nghĩ rằng xét nghiệm PCR thì chỉ nhét một que, nhưng mà không các bạn. Chị ấy nhét cho mình một que bên mũi phải xong thì chị ấy chuyển sang bên mũi trái và chị ấy còn nhét sâu hơn cả cái mũi phải. Và các bạn hiểu không, lập tức những cái mùi sát khuẩn này, xong rồi một chút mùi máu, mình nghĩ là vậy, và có một tí gọi là đờm, điếc, dãi giết các thứ đó nó chui hết xuống cổ họng của mình và mình đã bị sặc. Và lúc đó khi mà mình xét nghiệm xong thì mình ho sặc sụa luôn, mình ho sặc sụa bên ngoài tại vì mình không ngửi quen cái mùi gọi là mùi hơi tanh tanh của mùi sát khuẩn đấy. Nhưng mà thật ra là xét nghiệm thì nó cũng không đau lắm và nó cũng không đáng sợ như mình đã từng nghĩ. Thế cho nên nếu như mà bây giờ mình có phải đi xét nghiệm thêm một lần nữa thì mình cũng sẽ không sợ, mà mình sẽ chuẩn bị tâm lý cho mình một lần nữa, đó là mình sẽ phải chấp nhận việc bị chọc hai cái que đấy vào mũi một lần nữa và phải ngửi mùi sát khuẩn và ngửi mùi máu và để cho những cái đờm dãi chảy xuống cổ họng mình một lần nữa thôi. Chứ còn lại là thật sự là đúng thật, xét nghiệm xong thì không hề đau như mình nghĩ. Cho nên là đó là tất cả những cảm nhận của mình sau khi mà mình chỉ xét nghiệm PCR. Mình cảm thấy là thì cũng khá là thú vị ấy, nhưng mà chắc là vì do tâm lý đám đông, mình nhìn thấy những người xét nghiệm trước họ cứ ho sặc sụa rồi họ mặt mũi họ cau có vào, thế nên là mình bị ảnh hưởng một chút. Nhưng mà sau này khi mà mình làm rồi thì nếu như mình có phải xét nghiệm một lần nữa thì mình cũng sẽ không sợ việc bị mất rim mũi một lần nữa. Hiện tại thì tình hình dịch ở thành phố mình đang khá là ổn và mọi thứ đều đang nằm trong tầm kiểm soát. Chính vì thế cho nên là thành phố đã đưa ra công văn, đó là tất cả những người làm trong ngành giáo dục, từ giáo viên cho đến các trung tâm thì sẽ phải đi xét nghiệm PCR nhằm phục vụ cho việc kiểm soát dịch tốt hơn, và cũng như là để đảm bảo sự an toàn đến với tất cả các em nhỏ, tất cả các bạn học sinh, những người đang chuẩn bị quay trở lại trường học vào ngày 6 tháng 9 sắp tới. Nhưng mà để mà nói thực sự ra thì cho dù thành phố mình có ổn định chăng nữa, nhưng mà như các bạn cũng đã nhìn thấy tình hình dịch dạo gần đây ở trong miền Nam, đặc biệt là khu vực thành phố Hồ Chí Minh hay Bình Dương hay Long An, và cũng mới đây nhất đó chính là khu vực thành phố Hà Nội, ở khá là gần thành phố của mình, thì tình hình dịch hiện giờ đang vượt ra ngoài tầm kiểm soát một chút. Các ổ dịch mới liên tục xuất hiện cùng với việc các ca F0 cộng đồng cũng ngày càng xuất hiện nhiều hơn. Bạn bè mình ở trên Hà Nội thì hiện giờ vẫn đang bị phong tỏa và đang lockdown ở trên Hà Nội, thì mình cũng rất là lo lắng cho bạn bè mình, tại vì mình không biết được rằng khu vực mà bạn bè mình sống liệu có xuất hiện thêm bất kỳ một F0 hay xuất hiện thêm bất kỳ một trường hợp dương tính với Covid nào không. Chính vì thế mình nghĩ rằng không chỉ riêng đối với bản thân mình mà hầu như tất cả mọi người xung quanh, chúng ta sẽ cùng nhau chung tay góp sức thực hiện đúng tất cả các yêu cầu và quy định về phòng chống dịch, cũng như là thực hiện tốt khuyến cáo 5K của Bộ Y tế: khẩu trang, khoảng cách, khử khuẩn, không tụ tập, khai báo y tế, để có thể Việt Nam chúng ta cùng nhau vượt qua được sự khó khăn của đại dịch này một cách nhanh chóng nhất có thể. Đồng thời mình cũng muốn gửi lời cảm ơn đến với tất cả những người bác sĩ, những người tình nguyện viên, những người công an, những người chiến sĩ hay tất cả những người hiện đang ở tuyến đầu chống dịch. Họ đang ngày đêm quên hết đi chính bản thân của họ để có thể đem đến niềm vui và niềm hạnh phúc cho tất cả những người dân hiện đang ở những điểm nóng của dịch ở Việt Nam ta. Rất cảm ơn các bạn vì đã bỏ ra một chút thời gian nho nhỏ để có thể xem chiếc video này của mình. Nếu như các bạn thích chiếc vlog về hành trình mình đi xét nghiệm PCR có một chút hài hước và đu đưa này thì hãy cho mình xin một like cũng như một subscribe cho kênh YouTube của mình, và hãy cùng chờ đợi cho những video sắp tới sẽ được lên sóng vào mỗi tối thứ 6 hàng tuần nhé. Và mình là Dương, đây là kênh YouTube My Young D của mình. Have a nice weekend. Mỗi vì chậm lại như giấc mơ không tan, động lực vượt qua sóng như đam mê luôn rực cháy. Trái đất tôi yêu màu xanh xoay vòng quanh mặt trời. Covid sẽ đi thật nhanh trong tình yêu, tinh thần luôn dạo
dạng người áo trắng xin mạnh mẽ lên, kiên cường thêm qua hàng đêm, vì mọi người vẫn luôn trao niềm tin lên đôi vai suốt bao ngày. Nào mình cùng đón mama mai dịu em, xoa bàn tay xoa sạch đi vì quần hạnh phúc khi đeo khẩu trang. Quên buồn đau không được nghĩ tiêu cực vì chúng ta là Việt Nam, không ngại chi luôn